Okay. Thank you very much. Thank you everyone, and especially for Kaviva and Mr. Bao to invite me here to give a talk about the infertility treatment. And I would like to show you some kind of new treatment because, as you know, everybody, especially for the infertile couple, they would like to get 100% success or highest success rate. Okay, because they don't want to try many cycles, don't want to try many times, and don't want to take long for the treatment. You need to translate. Bảo và bên Khoa có mời tôi tới buổi hôm nay để nói về vấn đề IVF, thì tôi cũng sẽ trình bày một số cái kỹ thuật mới, bởi vì các bạn biết là tất cả những cái cặp đôi mà khi làm IVF họ đều mong đợi một cái tỷ lệ 100% hoặc là ít ra là rất cao, bởi vì không ai muốn làm lần này hết lần này tới lần khác cả. So I would like to show you how we can make it high successful rate for the infertility treatment. We don't use the old style anymore. We don't want to try many cycles. We would like to try 1 to maximum 3 cycles to get pregnancy. Với cái kỹ thuật mới, chúng tôi không có đi theo cái hướng truyền thống, bởi vì chúng tôi cũng không muốn là người mẹ phải trải qua quá nhiều cái lần chuyển phôi, cho nên là trong cái kỹ thuật của chúng tôi thì ít nhất là 3 cycle là khách hàng có thể đạt được cái hiệu quả. Okay, so I would like to introduce my DBN center in Bangkok, Thailand. Okay, this is my building and my center there. So we have many patients every day, and we can accommodate about 300 to 400 patients per month. DBN có khoảng 200 đến 300 khách hàng IVF mỗi tháng. Yes, this is our center. It's Skyview. This is my team. I and many people there. They work in the infertility patient and stem cell treatment. Ở đây thì làm về IVF và cả stem cell. Okay. And this is the part of our outpatient clinic. Outpatient clinic. So the patients who come in, we visit our center and stay in this lounge. Đây là cái nơi sảnh ngồi chờ của bệnh nhân. And that's the examination room. Đây là cái phòng kiểm tra ban đầu. Okay. And this is the lab. You can see many rooms for the lab. This is the operating theaters. These two, because we need to do egg collection there, transfer the embryo there. And for the rest is the lab room. We have our own lab. We can do hormonal lab, we can do embryo lab, we can do everything in the same building. So we don't need to send it out. So other centers need to send us for the test for some kind of lab that we have in our facilities. Trong cái cơ sở vật chất của chúng tôi, đây là hình ảnh về lab và các thiết bị của lab. Hình ảnh có giường là phòng mổ, vì chúng ta phải làm những cái thủ thuật như là kích trứng hoặc cấy phôi. Và trong lab này hiện tại chúng tôi có tất cả các thiết bị và không phải gửi bệnh nhân đi làm bất kỳ xét nghiệm nào ở đâu cả. Okay. I would like to start inform you about the introduction of reproductive natural pregnancy. Okay. Mình sẽ tìm hiểu sơ qua về một cái chu kỳ sinh sản. Yeah. This is the uterus. This is the ovary, right ovary and left ovary. Okay. Tử cung, buồng trứng trái phải. And the pregnancy starts from the ovary that produce 1 egg per month. Từ mỗi buồng trứng sản sinh một trứng mỗi tháng. Then the ovary will release the egg into the abdominal or pelvic cavity. Và cái trứng sẽ được phóng thích ra từ buồng trứng. In the pelvic cavity. And then the sperm come up this way to the tube to meet the egg at the end of the tube. Yeah. Và tinh trùng sẽ đi từ cái lối tử cung đi qua ống dẫn trứng và gặp ở cái phần cuối của ống dẫn trứng. Okay. After they meet together,
they're fertilized by one sperm or one egg. One sperm head released in the egg cell to release the chromosome of the father into the egg. Và khi mà tinh trùng gặp với cái giai đoạn thụ tinh là một tinh trùng kết hợp với một trứng, tinh trùng nó phải đi qua được vào trong trứng và tiết cái chromosome của người bố để kết hợp với người mẹ. Yes. So after fertilization, then the egg become one cell embryo like this. Sau khi trứng được thụ tinh thì trứng nó sẽ trở thành trứng có một tế bào ban đầu. And then the cell division starts from one cell to two cell, four cell, eight cell, and multiple cell stage. Các bạn thấy trứng nó sẽ trải qua những cái giai đoạn từ một hợp tử, một tế bào, nó sẽ qua 2 tế bào, 4 tế bào, 8 tế bào và rất nhiều tế bào. Okay, and then the final stage is the blastocyst stage. Và cái cuối cùng nó sẽ trở thành phôi. Okay, it takes about 5 days from the fertilization until it reaches the blastocyst stage. 5 days. Mình sẽ mất 5 ngày kể từ khi trứng bắt đầu thụ tinh cho đến trở thành giai đoạn phôi nang. Yeah, and all this process happen in the tube. Every process happen in the tube. Và các bạn thấy là nguyên một cái chu kỳ trưởng thành của một trứng nó sẽ diễn ra trong vòi trứng, trong ống dẫn trứng. Until it reach the blastocyst stage, then the embryo enter the uterine cavity. Cho đến khi nó trở thành giai đoạn phôi nang, nó mới bắt đầu tiến dần tới tử cung. And the blastocyst implant into the uterine cavity. Và cái phôi nang này sẽ bám vào cái lòng tử cung. And that's the pregnancy starts. Và bắt đầu quá trình mang thai. Okay, so this is a natural process of reproduction, and we will not let the nature run by itself because there's going to be many pitfalls, many faulty, and many wrong process by natural process. Thì cơ thể mình nó cái vấn đề mà thụ tinh không thành công thì có thể là nó bị sai ở một cái bước nào trong cái quá trình tự nhiên này. So this means a lady and a couple who like to get pregnant, they may take years, may take many years to get pregnant. Nên là chính vì nó sai ở một cái quy trình nào đó cho nên là những cặp đôi có thể mất rất là vài năm để có thể có con. So we will let the nature run by itself. We take the egg out from here, fertilize it outside the body until we reach blastocyst stage, and then we transfer the blastocyst back to the womb and get pregnant within 1 or 2 cycles. Và cái cách làm của chúng ta là không để cho nó đi theo hướng tự nhiên nữa, bởi vì cơ thể mình đã không có được tự nhiên rồi thì mình sẽ lấy một trứng, mình tiến hành thụ tinh bên ngoài cho đến khi trở thành giai đoạn phôi nang và chúng ta cấy vào trong tử cung. This is the blastocyst, the picture of the blastocyst. The blastocyst look like this, many cells. The surrounding cell here is look like the spindle cell you see. We call it placenta cells. This is the new blood vessel of the embryo to connect the maternal blood vessel or maternal circulation and supply the estrogen substance to the embryonic cell. Cái đây là một cái hình ảnh của một cái phôi nang. Một phôi nang nó chứa rất là nhiều tế bào. Thì các bạn thấy những cái lớp tế bào bên ngoài cùng nó có cái tính năng là nó sẽ bám vào nó sẽ kết nối và bám vào cái tử cung của người mẹ để thu nhận dinh dưỡng và chuyển những cái chất đó vào trong lòng phôi nang. So, in summary, at the blastocyst stage, they divide into 2 kinds of cells. The placenta cell or the blood vessel cells is just like a new blood vessel get connected to the maternal circulation. And another kind of cell is the fetal cell, or we call it embryonic cell.
Như vậy thì trong một cái tế bào, trong một cái phôi nang này nó có thể chia thành hai nhóm tế bào. Một là những tế bào mạch máu, cái tế bào tăng sinh mạch máu mới, thì cái tế bào này vai trò quan trọng nhất của nó là tạo mạch máu, kết nối với tử cung. Và những cái tế bào khác chính là cái tế bào gốc phôi. Tế bào còn lại là tế bào gốc phôi. So, in summary, when we start the treatment with blastocyst culture, that means we culture the embryo from the beginning to blastocyst stage. Blastocyst culture is the fertilization of eggs and sperm outside the body. Then culture the embryo for another 5 days until it reaches the blastocyst stage. And then we transfer the blastocyst back to the uterine cavity to implant and pregnancy starts. Như vậy thì bác tóm tắt lại một cái quá trình IVF là chúng ta sẽ cho trứng và tinh trùng kết hợp thụ tinh bên ngoài cơ thể, sau đó nuôi nó trong vòng 5 ngày để tiến tới giai đoạn phôi nang, và sau đó chúng ta sẽ chuyển cái phôi nang này vào tử cung và cái quá trình thụ thai bắt đầu. Okay, so when we would like to get pregnant by blastocyst treatment, we concern only 3 factors, and we need to complete these 3 factors. The first factor is the good embryos. The second factor is good uterine cavity, and the third factor is good hormones for 12 days after transfer. Vậy thì một cái chu kỳ IVF muốn thành công, chúng ta phải quan tâm 3 vấn đề. Thứ nhất, phôi phải tốt, phôi khỏe. Thứ hai, tử cung phải tốt. Và thứ ba là nồng độ hormone phải ổn định trong vòng 12 ngày sau khi cấy ghép phôi. So if we can achieve these 3 factors, every patient, every woman who have this treatment must get 100% success. Nếu như một người phụ nữ mà quản lý được 3 vấn đề này tốt thì phải 100% thành công. So we start on the first factor. The first factor is the embryos. Embryos is the fertilization or combination between the egg cell and the sperm. Đầu tiên chúng ta sẽ đi vào yếu tố đầu tiên, tức là yếu tố thụ tinh. Thì đây, thụ tinh nghĩa là quá trình một trứng gặp một tinh trùng. So now we're going to look at the egg. When we're going to stimulate the egg, because by nature the ovaries produce just 1 egg per month, we don't need it. It's too little. We need about 10, 20 eggs, even 30 eggs per month. Cái quá trình tự nhiên là một tháng người phụ nữ sẽ sản xuất ra một trứng trưởng thành, nhưng mà đối với chúng ta là không có đủ, mình cần ít nhất là 10, 20 hoặc 30 trứng. Okay, so we look at the egg, the first factor, by we check the blood test, the anti-Mullerian hormone of that patient. Nên đầu tiên để check cái số lượng trứng có thể lấy được trong lần kích trứng, chúng ta sẽ check AMS. Yes. Because AMS test can tell us about the efficacy or the response of the ovary to the medication before we can see by the ultrasound. AMS can tell us. So it is invisible by ultrasound at this stage, the egg and the ovaries. Cái AMS thì nó là một cái chỉ số cho chúng ta biết được cái khả năng đáp ứng của người mẹ so với cái việc sử dụng kích thích trứng. Okay, so on the first day of the menstruation, we can see the egg, the small egg, that's going to respond to FSH hormone by ultrasound. Vào cái ngày đầu tiên của chu kỳ thì chúng ta có thể nhìn thấy được cái trứng qua cái siêu âm. So by AMH test, it tells us how well the ovaries respond to the FSH hormone for the ovarian stimulation. Còn AMH thì nó sẽ xác định được cả những cái trứng
mà nó chưa có trưởng thành và không siêu âm được qua cái không có nhìn thấy qua hình ảnh siêu âm, thì chỉ số AMH sẽ cho biết được là cái khả năng mà cơ thể người mẹ này đáp ứng được với thuốc kích thích trứng như thế nào. So, if we can get good AMH, we don't have the problem. We can start ovarian stimulation by giving the patient the hormones right away. Nếu như cái lượng AMH mà đạt tiêu chuẩn thì không có gì đáng lo hết. Chúng ta có thể sử dụng một cái quy trình kích trứng thông thường. But this factor, many patients get few eggs. Nhưng mà rất nhiều khách hàng thì cái lượng AMH họ thấp, họ chỉ có vài trứng thôi. Current treatment, doctors give the patient most commonly is selenium and vitamin E to improve the responsiveness of the ovaries to FSH. Như vậy thì bác sĩ có thể cải thiện cái tình trạng này bằng cách bổ sung vitamin E và selenium. Yeah. But now, if we find that one of our patients get poor response to the FSH, we don't use some kind of medical like that anymore. Why? Because it doesn't mean it's going to improve within days, within months, maybe it take years with the medication. Tức là nếu như mà cái you mean when AMH is too low? When AMH is too low, or the patient always has poor response to the medication, in the old days, we use selenium and vitamin E giving to the patient. But it may take times, like it may take months, it may take years to get the response. Tức là với cái hồi nãy là cho selenium và vitamin E là trong cái cách làm truyền thống thôi, bởi vì khi mà AMH thấp hoặc phụ nữ không đáp ứng được với thuốc kích trứng mà mình sử dụng cái phương pháp truyền thống thì nó sẽ mất cả năm để khôi phục. So now we use the stem cell. The stem cell therapy by injection, like a MSc, stem cell direct into the ovarian tissue. The stem cell obtained from the patients are multiplied in the lab and administered to the patient through the vascular access. And then the cell replicate the healthy ovarian cell that they touch. Như vậy thì những cái phương pháp mới thì bây giờ người ta dùng tế bào gốc luôn, tức là dùng tế bào gốc nuôi trong phòng thí nghiệm, tăng sinh lên và đưa vào trong buồng trứng để làm trẻ hóa buồng trứng, trẻ hóa cái tế bào trứng. Okay, and this MSc stem cell can use autologous stem cell. This means from the patient themselves. This means we can take adipose tissue, certify it, and then we get stem cell from adipose tissue, and we can use it as a MSc inject direct into the ovaries. Về mình sử dụng tế bào gốc trung mô từ mô mỡ. Adipose tissue. Adipose tissue. You may use peripheral blood stem cell, but that's too small amount. We can use from the bone marrow, but also it's pain, complicated manual, complicated technique, so we not use that. We can use MSc from the feeder as well. Feeder as well. Yeah. Mình cũng có thể sử dụng MSc từ bào thai, nhưng mà không khuyến khích sử dụng từ cái nguồn ví dụ như nguồn da hay là nguồn tủy xương. So we use MSc now to stimulate the ovarian reserve. Then after we give them FSH, they will get good response after MSc injection. Tức là sau khi ở đây đang nói tới cái vấn đề là phụ nữ khi mà AMH thấp á, là mình có tiêm hormone nó cũng không đáp ứng, thì sau khi sử dụng tế bào gốc để trẻ hóa buồng trứng thì họ sẽ đáp ứng với hormone hơn. But if the patient is still very young and they have poor response, we can stimulate many cycles and collect the egg and freeze the egg for future use.
Hồi nãy cái vấn đề trẻ hóa buồng trứng là dùng cho phụ nữ lớn tuổi. Tuy nhiên nếu phụ nữ trẻ tuổi mà họ đáp ứng ít với cái thuốc thì chúng ta có thể thu hoạch trứng nhiều lần, trữ lại và đủ số lượng thì chúng ta sẽ làm phôi. Okay. Then when you're going to inject the stem cell into the ovary, the treatment protocol is varies, depends on the patient age, weight of the patient's BMI, or some other factors of that patient. So we customize the protocol of the treatment depend on the patient's condition. Cái việc sử dụng tế bào gốc thì chúng ta sẽ tối ưu hóa dựa trên từng bệnh nhân, tuổi tác của họ như thế nào, cân nặng ra làm sao để mà mỗi một bệnh nhân sẽ có một cái protocol khác nhau. Because I mentioned this at the first part of our presentation because we found lot of poor response ovary in the patient in many cases of infertile couples. Vì sao chúng tôi đề cập tới cái vấn đề tế bào gốc ngày hôm nay? Bởi vì tôi phát hiện ra là có rất nhiều bệnh nhân họ không đáp ứng được với kích thích hormone. And cryoViva can supply us MSC and direct inject into the ovaries to get better response. Và ở cryoViva thì họ có thể hỗ trợ mình bằng về vấn đề tế bào gốc để mà làm trẻ hóa buồng trứng. So my protocol, it can be performed in 3 sessions, 45 days apart, or in one session in 2 consecutive days. Thì this treatment is stem cell treatment. Yes. Cái liệu trình tế bào gốc thì có thể diễn ra 3 lần trong vòng 45 ngày. Okay. Then we can give through the IV, or we can give direct inject into the ovaries. It costs the patients no pain at all because we give them some sleeping injection. It takes just 10 minutes for the procedure. After patient sleep, then we have a small needle direct inject into the ovaries transvagina, and we inject the stem cell into the mother part of it. After we burn the outer area of the ovaries, I will show you later. Mình có hai cái đường để đưa tế bào gốc là truyền đường tĩnh mạch và tiêm trực tiếp vào buồng trứng, thì bệnh nhân sẽ không thấy đau đớn, bởi vì tiêm vào buồng trứng thì chúng ta sẽ gây mê nhanh. So the part of it sometimes, like if we use from adipose tissue stem cell, then we separate the stem cell and we infuse it through the blood vessel. You may use, we need to use some X-ray to see that you can put the catheter in and inject the stem cell close to the ovary that the blood vessel supply. Ở đây là một cái kỹ thuật chi tiết hơn, tức là chúng ta sẽ có thể là sử dụng cái thiết bị nội soi siêu âm để chúng ta tìm những cái tĩnh mạch mà nuôi cái buồng trứng để chúng ta tiêm trực tiếp cái tế bào gốc vào, chứ không phải là truyền tĩnh mạch như là bên ngoài. But forget this now. We're going to use direct inject the stem cell into the ovaries. Bây giờ là quên nó đi, mình làm trực tiếp hơn nữa, là mình tiêm thẳng vào trong cái buồng trứng luôn. Okay. After we burn it, then we inject the stem cell into the ovaries. Okay, we get much better response. Và tiêm thẳng vào buồng trứng thì hiệu quả hơn. This is the ovary. Yes, this is ovary. This ovary, one side ovary. Ai vui. You burn it out a little bit, no pain. Okay. 10 minutes, 10 minutes. Okay, and we inject the stem cell there. Okay. After we finish the procedure and we start to stimulate the ovaries, and we get very high success to get higher number, much better quality in 60% of the patients, 67% of the patients. Very good response. This is only for the poor response. Okay. After we treat it, it's become very good response
And success is 67%. Success is in transfer. Ovarian stimulation. The stimulation, tức là cái hiệu quả nó tăng lên 67% sau cái liệu trình mà cấy tế bào gốc và buồng trứng. So this is the factors. So when we have this kind of treatment, so we can overcome the poor response ovary of the patients. Như đây là một cái giải pháp cho những người mà AMH thấp hoặc là. Then I bring you back to the ovarian stimulation. Không, giờ chính xác là đây là giải pháp cho những người không đáp ứng với liệu pháp hormone. So if the patient has normal response, we don't need that stem cell treatment. But if they have poor response, we need it. Okay. Tức là bé nào kích mà ra trứng ok thì không cần làm cái này. So if the patient has good AMH, we start ovarian stimulation on day 2 of the menstruation by giving them the FSH hormone injections. Nếu mà AMH của bệnh nhân nó bình thường thì chúng ta sẽ bắt đầu quá trình kích trứng từ ngày 2 của chu kỳ kinh với cái hormone kích trứng. Okay. For about the 10 days, we do ultrasound and we can see ovarian response from the monitor like this. You can see one black round thing is one follicle, like one egg, and they have one egg cell inside. Là các bạn thấy là trong khoảng ngày thứ 10 á, là mình sẽ tiến hành siêu âm và chúng ta sẽ thấy là nó có nhiều cái khoang, cái khoang noãn và bên trong mỗi cái khoang đó nó chứa cái trứng. So normally we give the patient about 7 to 10 days of injection. Nên sẽ tiêm cho khách từ 7 đến 10 ngày. So after 10 days of injection, you see the follicle as big as this. Thì sau 10 ngày thì cái trứng nó sẽ trưởng thành như thế này. Then we do egg collection. Using ultrasound as a guide. Again, the patient get sleeping injection, sleep, and then we use the ultrasound as a guide with a small needle insert into the follicles and aspirate the egg cell out. We monitor it by ultrasound. Đó thì chúng ta sẽ thu hoạch trứng dưới hướng dẫn của siêu âm nội soi và thu hoạch trứng, và bệnh nhân lúc này là bệnh nhân ngủ. This process takes again 10 minutes 10 phút for thôi. 20-30 eggs collection. 10 phút thì có thể thu hoạch được khoảng 20 trứng. It causes the patient no pain. Không đau. Very accurate, very precise, and we get all the eggs within 10 minutes. Trong 10 trứng là lấy hết trứng luôn á, và bệnh nhân sẽ không cảm thấy đau vì ngủ rồi. Yeah, you see, we use ultrasound as a guide. We aspirate the needle in. We can see the tip of the needle at all time. So we use a needle direct into the follicles, aspirate the egg cell out. Đưa cái hút vào là lấy từng trứng ra. Yeah, very simple technique. And then the egg cell will look like this. Đó, tế bào trứng đó mọi người. By the microscope. After that, we need to collect the sperm. Again, the sperm, we can modify it as big as this. You can see the sperm head with a black round thing there. We will not use it. You can select the best sperm. The sperm that has an oval shape like this, no spot over there, is good sperm. Mọi người thấy là mình lựa từng trứng thấy không? Trong cái kỹ thuật này mình lựa từng trứng chứ không có cho nguyên bầy nhào vô đâu. Lỡ thằng tròn đầu nó quất vô là sao? Mình chọn cái thằng nào mà đầu tù á, đầu bầu dục á là thằng đó khỏe. So, có cục đuôi không? How about the tail? No, we don't use the tail. We need only the head. Lấy cái đầu thôi má, không lấy đuôi. Because we need only the 23 chromosomes of the male partner of the father. That's all. We don't need the tail. We don't need them to move. Mày không di động kệ mày, quan trọng là cái đầu mày xài được là được. Lấy cái đầu thôi. We need just the head of the sperm.
Because we just need the chromosome, 23 chromosome inside. That's all. Chúng ta chỉ cần cái chromosome, nó nhiễm sắc thể của bố, cho nên là bạn di động nhanh hay chậm không quan trọng, quan trọng là hình thái chuẩn. The head of the sperm is like very thin membrane, like a thin, very thin sac. Okay, and the chromosome is inside there. So if the morphology is abnormal, that means the chromosome inside is also abnormal. Nếu như mà cái đầu của nó không có theo cái hình dạng chuẩn thì có nghĩa là cái nhiễm sắc thể bên trong nó cũng có vấn đề. Mà thường á, cái đầu của cái tinh trùng nó chỉ có một cái màng rất mỏng bao quanh và chứa chromosome ở bên trong. Okay, now we get the egg, now we get the sperm. Như vậy là thấy là chúng ta lựa từng tinh trùng ha. You see, fertilize it inside the sperm here, no movement, only the sperm head here. You see, at the tip of the needle, then we inject into the egg cell. Very simple, very precise. Here, into the egg cell. And then we inject the sperm head inside. Chúng ta bơm thẳng cái phần đầu của bạn tinh trùng đi vào trong cái trứng. Các bạn nhìn cái video ha, rất là chính xác, đơn giản. Okay, we use this kind of instrument. So for sure, we force them to get fertilization of the egg by inject the sperm into the egg cell. Ở đây là cái liệu pháp, chúng ta sẽ lựa từng tinh trùng mà chúng ta bơm trực tiếp vào từng trứng. Okay. Then we get fertilized embryos. Okay. Then Như vậy là chúng ta đã có một trứng thụ tinh. Yeah. After that, we use that machine and monitor the embryo like a time lapse machine. You can see the embryo divide one cell into two cells, right? 3, 4 cell, egg cell like this. Đó, các bạn thấy không? Cái trứng thụ tinh nó qua từng cái từ hợp tử, 1 tế bào, 2 tế bào, 3 tế bào, qua từng giai đoạn, các bạn theo dõi. We culture it for 5 days, and then when we see the cell division start, we take the waste product out and we inject the new medium for the embryos. Every time we see cell division. Sorry, I'm not yet good. You see, cell division from 1 to 2 to multiple cell. Every time you see the cell division starts, we aspirate the fluid, the medium, the fluid, the food of the embryos out, because there must be waste product inside that, and then we inject the new medium in. Okay. So then we will be in good condition at all times. Tức là mình quan sát dưới kính hiển vi, khi nào mà mình thấy cái tế bào nó phân chia á, thì khi tế bào nó phân chia thì nó sẽ làm tiêu tốn cái lượng môi trường. Thì chúng ta sẽ, khi tế bào nó bắt đầu phân chia, chúng ta sẽ rút cái môi trường nuôi cũ ra và chúng ta chăm cái môi trường nuôi mới vào. Nên có nghĩa là cái môi trường nuôi cái phôi này luôn luôn mới, sạch và dinh dưỡng. If any center they don't have time lapse machine like this, they change the medium in one time in the morning, another time in the evening, and that's all. But the embryo has to be in the bad conditions, lots of waste product. So if we have time lapse machine like this, we see, cell division start. I remove the waste product, inject the new medium in to be in good condition at all time for the embryos. Tức là đây là một cái mà quý vị có thể lưu ý thật sự, bởi vì ở một số lab mà họ không có cái time lapse, tức là không có cái sự theo dõi qua từng giai đoạn phân chia của tế bào, thì họ cứ thay cái môi trường nuôi mỗi sáng hoặc mỗi trưa hoặc mỗi chiều. Thì cái điều này nó dẫn tới cái sự không chính xác khi mà thay đổi môi trường nuôi. Còn chúng tôi có một cái time lapse thì chúng tôi nhìn cụ thể khi mà tế bào bắt đầu phân chia là lập tức thay đổi môi trường nuôi, dẫn tới là cái kết quả mà để đạt được nhiều phôi chất lượng hơn. Yeah. So from day one, from one cell stage, 2 cell until day 5, you can see from day 1 to day 3, only round cells. Day 4, they compact together. Day 5, they divide into 2 kinds of cell. Spindle cell here, spindle cell in the peripheral part,
and the round cell in the middle. Tức là các bạn, ở đây là mình nhìn cụ thể cái sự phân chia của tế bào thì bắt đầu từ ngày 4 á, là trở đi là nó bắt đầu có sự phân chia ra cái phân loại tế bào. Có những tế bào lá nuôi ở vòng ngoài chuyên để tạo mạch máu và cái lớp tế bào mầm phôi ở bên trong. Okay, then we get blastocysts, but not enough. I told you from the beginning that we need good embryos. We need good blastocysts. Then we check the embryos for the chromosome. We check it for the gene. How can we check? We make a small hole here, okay, at the eggshell, and then it will protrude some cell down. We will not select the area we make a hole. We make a hole so far from the embryonic cells. Only the placenta cells or the cells of blood vessel that we can aspirate it out. I show you again. Here. So this, you can see this is a spindle cell. We make a small hole here, and then we can take this cell out. It's safe. It's safe. Tức là khi tế bào chuyển qua cái giai đoạn phôi nang thì nó có những cái tế bào lá phôi bên ngoài. Cái tế bào lá phôi đó nó có cái nhiệm vụ là cung cấp, tạo mạch máu và nuôi dưỡng cái lớp tế bào gốc phôi ở bên trong. Thì cái giai đoạn 5 ngày chúng ta sẽ lấy, và chúng ta phải lấy rất khéo, lấy cái tế bào lá nuôi bên ngoài, không ảnh hưởng tới cái khu vực mà tế bào gốc phôi. Chúng ta không chạm vào phôi mà chúng ta chỉ lấy một phần cái tế bào lá phôi bên ngoài để chúng ta kiểm tra nhiễm sắc thể và sàng lọc di truyền. Okay, so these cells and embryonic cells, they come from the original cell, the same original cell. So the chromosome, genetic, everything must be the same. Và về mặt di truyền thì những cái tế bào này nó y như là tế bào gốc phôi, nhưng chúng ta chỉ cần kiểm tra tế bào này để biết được phôi có hoàn toàn khỏe mạnh hay không, có bệnh lý di truyền gì hay không. So like for chromosome test, simple test in the past, you can check it. It look alike, it look the same. But this embryo is XX chromosome. It's a girl. And this embryo XY chromosome is a boy. Thì chúng ta check nhiễm sắc thể một cách bình thường thôi. Okay. Đó, XX là con gái, XY là con trai. Okay. Not just enough. So now we check the DNA of the cell that we take it out. To check the DNA means we can check the monogenic disease diagnosis. We can check the aneuploidy. We can check any kind of linkage genetic diseases. So whatever genetic disease that happen or that inside the embryos in the gene, we can detect it. Với những cái kỹ thuật sàng lọc phôi cũ thì người ta chỉ check được nhiễm sắc thể thôi. Khi check trên nhiễm sắc thể thì chúng ta chỉ biết được là bé trai hay bé gái và nó có lỗi gì trên nhiễm sắc thể hay không, ví dụ như bệnh đau hay các thứ. Nhưng với cái kỹ thuật mới thì chúng ta check DNA. Thì khi check DNA như vậy thì tất cả chúng ta có thể loại trừ được tất cả những cái bệnh lý về mặt gen. So all kinds of genetic disease can be done in many techniques. Depends on what genetic disease that we like to make screening or we like to make diagnosis. Thì tất cả những cái bệnh lý trên gen đều có thể được phát hiện tùy vào cái kỹ thuật mà chúng ta sử dụng. Now, that means we can get the embryos. Okay, we can get the embryo, and the embryo is ready for us. The blastocyst, I mean, ready for us. Then we freeze all the normal blastocysts. Và bây giờ chúng ta bắt đầu trữ đông cái phôi này. And also we inform the patient, inform the couple that, okay, you have 5 male normal embryos and 4 female normal embryos like that. Okay, in layman term, so you have 5 boys, 4 girls. Keep in our bank already. Sau đó là mình thông báo với khách hàng về tình trạng là bạn có nhiêu trai, bao nhiêu gái và sức khỏe của từng cái phôi đó như thế nào. We use very low degree cooling, so it's minus
206. Mình lưu là âm 206 hoặc âm 205 độ. So if we plug it in, it becomes glass-like, very safe. Rất là an toàn. Okay, then we finish the first factor, good embryos in hand. Là chúng In ta the freezing system. ta có thể quản lý được cái quá trình tạo ra một cái phôi tốt rồi, đó là bước 1 xong. Okay, so the second step, good uterine cavity. So we wait until the patient's ready, until the lady is ready. Okay, doctor, I'm ready to get pregnant. So when you start having menstruation, I give you some oral medication for 5 days to stimulate the lining of the uterine cavity to be good. Thì khi nào là chúng ta sau khi làm phôi chúng ta sẽ trữ lại đó, và khi nào người mẹ sẵn sàng để quá trình cấy phôi thì sẽ thông báo với bác sĩ, và từ ngày 2 của chu kỳ thì bác sĩ sẽ cho mình những cái thuốc viên uống để chuẩn bị cho cái lớp nội mạc tử cung, làm dày cái lớp nội mạc tử cung. Okay, because in the old days, when the embryo is ready, the doctor has to transfer the embryo in. We don't know the condition in the uterine cavity is good or not good, so we will not do like that. We separate the cycle. We freeze the embryo, and then we look at the cavity. We give them the exogenous hormone to make sure that the patient has good endothelium or in the uterine cavity ready to get embryo transfer. Hồi xưa thì cái kỹ thuật hồi xưa là khi mà tạo được phôi là bác sĩ cấy ngay vào trong tử cung, thì rõ ràng là chúng ta không kiểm soát được cái tử cung nó có sẵn sàng đáp ứng cho cái việc cấy phôi hay chưa, cho nên chúng ta đối với hiện tại là chúng ta chia thành 2 giai đoạn: lấy phôi và lấy trứng tạo phôi và cấp đông, và sau đó là chuẩn bị nội mạc tử cung. How come we know it's a good uterine cavity? How come we know? Good uterine cavity means the cavity has a lining of the glands in the cavity that's ready to produce essential substances for the cell division of the embryos. Tức là làm sao để biết một cái tử cung tốt, tức là nó phải có một cái lớp nội mạc tử cung mà sẵn sàng cho cái việc mà nuôi dưỡng tạo những cái chất để nuôi dưỡng cho thai nhi và cho cái phôi nó bám. Okay, that means there must be 2 lines here for the glands inside the uterine cavity, and the third line in the middle here. That means these glands also produce or already produce the essential substance or cell culture medium for the embryo. Tức là một cái nội mạc tử cung được chuẩn bị tốt thì khi siêu âm nó phải thể hiện lên 3 đường như vậy. Okay, how come we know? We do ultrasound. This is from the textbook. Siêu âm này. We must see 3 white lines like this. 3 white lines like this. Then we call it tri. This means 3. Lamina is layer appearance. Chúng ta phải thấy 3 cái đường của cái lớp nội mạc tử cung như vậy. If you cannot see 3 white lines like this, we will not use. We will not transfer. Okay, try another cycle. Nếu siêu âm mà không phát hiện được cái lớp nội mạc tử cung có đủ 3 cái line như vậy thì mình chưa cấy ghép được. Because if we cannot see 3 white lines, that means the cavity is not good enough for the embryo transfer. We will not do the transfer. Try again. Increase the hormones, increase the medication, something like that. Có thể là lúc đó mình phải sử dụng một cái liệu pháp khác, mình phải sử dụng mình nâng nồng độ hormone hay là mình điều chỉnh thuốc để mà tạo được cái lớp nội mạc tử cung. Nó phải phù hợp với sự phát triển của thai nhi. Or we can lavage the cavity with a growth factor like a platelet-rich plasma or something like that you use for the cosmetic for your face. Yes. We use to lavage the cavity with the growth factor hormones or good factor. Like PRP, yes. Like this. Yes. Chúng ta có thể một cái phương pháp nữa là chúng ta tiêm cái giống như là cái huyết tương dầu tiểu cầu vào cái lớp nội mạc tử cung này. This is from the textbook. So the real patient must be look like this. Hình ảnh siêu âm thật. 3 lines. Có 3 cái đường đó đó.
After we see 3 lines, that means ready for the embryo transfer. Khi bác sĩ siêu âm mà thấy như vậy là bác sĩ là cô này có thể chuyển phôi được rồi. Then we do the embryo transfer. Many centers, they do the transfer by inject the embryos using the small catheter like this. Nhiều cái trung tâm thì họ làm như thế này, là đưa một cái ống dài thông và đưa và để bơm cái phôi vào trong lòng tử cung. But you don't know where's the embryos. It may be here, maybe there, maybe spill out. You don't know. Nhưng mà nếu mà bơm đơn thuần như vậy thì chúng ta không biết là cái bạn phôi này bạn đã đáp đúng chỗ hay chưa, bạn đậu cái chỗ nào. We don't do that. So we use the scope like this. The scope like this. The scope can insert into the vagina, into the cervix, into the uterine cavity to look for the best location inside the uterine cavity. To look for the best location inside the uterine cavity to do the embryo transfer. Chúng ta sẽ dùng một cái đầu dò hiển vi. Chúng ta phải xem được, phải soi được là đặt cái em bé phôi này vào đúng cái chỗ mà mình mong muốn. Cái này gây mê không đâu đâu. We use a scope like this. The best location means the area in the cavity that has rich blood supply. Okay. Cái điểm tốt, nghĩa là cái điểm tốt trong lòng tử cung là cái điểm mà cái đầu dò này khi vào nó thấy là nó có nhiều mạch máu nuôi nhất. By control outside, you can see I can control the tip of the scope. Here, we can make it curve like that. You see? Slowly make it curve. It's caused the patient no pain at all. You see? We can control it. Đó, mình có thể di chuyển cái đầu dò để quan sát. We can make it curve. We can control outside. When we make it curve like that and we rotate it, I can see the whole cavity. Alright? Okay. Giống như là Tề Thiên Đại Thánh chui nhỏ vô để dòm coi trong bụng chỗ nào đẹp nhất. Then, if we look like this, I put the scope in, I make it curve, and I can see blood supply. You can see the red line there, that's the blood supply. Những cái điểm đỏ ha. The white area no good. Chỗ nào mà trắng quá không được, đỏ máu nuôi dưỡng nhiều. Okay. Then when you see this, we transfer the embryo over the highly vascular area. Đó, chỗ nào mà sinh nhiều máu nuôi nhất là chúng ta cấy phôi vào. Like I said, you see, I transfer using the catheter through the scope and put the embryo on the highly vascular area. Because pregnancy starts mean the embryo can get connect to the maternal circulations. If you put the embryo onto the highly vascular area, it's easier for embryo to get connected to the maternal circulation, and the pregnancy can start. Một cái quá trình thụ thai thành công diễn ra là bào thai đó nó phải tự kết nối được vào cái vòng tuần hoàn của mẹ. Cho nên khi mà chúng ta lựa cái điểm nhiều mạch máu là tạo cái cơ hội nhiều nhất cho cái phôi đó. Okay. And not just like that. We put it to the right location. We fix it with the embryo glue. Chúng ta chọn cái điểm put tốt. The glue there. Don't move to anywhere. Tức là khi mà chúng ta chọn điểm tốt để đặt cái phôi và chúng ta dán keo vô, khỏi đi đâu hết trơn. Embryo glue. So when the embryo is ready and it hatch out from the egg shell, it must be there. Cannot move to any place. So we put it to the right location in the cavity, and it cannot move because we fix it. So it hatches out. So it starts implantation immediately within 10 minutes. Đó, khi mà mình chọn được vị trí, mình đặt cái phôi là mình dán keo lại cho nó không di động ở chỗ khác. So this means we have transferred the embryos to the best uterine cavity to the right location and fix it with the embryo glue. So the embryo will start implantation immediately. Get connected to the maternal circulations
and the pregnancy starts. Đấy. Như vậy thì nhanh chóng cái phôi khi được cấy vào thì nó sẽ làm cái nhiệm vụ là nó connect được, nó kết nối được với cái tế bào nuôi từ máu mẹ và quá trình thụ thai thành công. Yeah. So this means the first factor, we get good embryos, normal embryos, boy, girls, whatever you need. We get good uterine cavity by giving the exogenous hormone. We transfer the embryo to the right location where rich of a supply. We fix the embryo there with the embryo glue. When it hatch out, it immediately implant onto the uterine cavity. But the last factor, good hormones for 12 days after transfer. What does it mean? After we transfer the embryo to the right location everywhere, it has to continue producing the estrogen substance for embryo to continue cell division. Tức là chúng ta đã giải quyết được giai đoạn 1, giai đoạn 2 thì cái ý nghĩa của cái việc mà bổ sung hormone ở trong 12 ngày sau khi cấy là gì? Là chúng ta phải đảm bảo rằng cái phôi đó vẫn tiếp tục hoạt động và phân chia giống như khi nó được nuôi bên ngoài. Only two kinds of hormone that we need in the last factor. The estrogen, when it starts, it stimulates the lining of the uterine cavity to increase the thickness. And the glands that produce the estrogen substance for the embryo. Có hai loại hormone mà chúng ta cần. Đó là estrogen. Tức khi estrogen được bổ sung thì những cái lớp niêm mạc của tử cung nó dày lên và nó có những cái tuyến để tiết ra những cái chất dành cho bào thai. So estrogen produce thickness and the glands, but the glands still not produce the estrogen substance for the embryo until the progesterone hormone come in. Then the gland change. You see, from the collapsing of the gland, it start increase in size because they produce estrogen substance there and come up to the superficial layer here, where the embryo was transferred at. Yeah. Thì một hormone là estrogen để tạo ra những cái lớp niêm mạc tử cung dày và các cái tuyến, cái đường để nối giữa cái phôi và tử cung. Còn cái progesterone mới là cái hormone để khiến cho cái tử cung người mẹ tiết ra những cái chất đi qua những cái tuyến này để tiếp cận đến phôi. I need good estrogen and progesterone hormone for 12 days after transfer to produce the estrogen substance for the embryo to continue cell division and get complete implantation. Như vậy, trong 12 ngày sau khi cấy phôi, chúng ta sử dụng hai loại hormone estrogen và progesterone để đảm bảo là tiết đủ những cái chất dinh dưỡng để phôi tiếp tục phân chia. For just 12 days. How come I know? So I check the hormones and make curve like this. I make graph like this. If you can see, normal estrogen never drops. Normal progesterone never drops. It's close to 99 to 100% that the patient will get pregnant. Tôi đã kiểm tra, tức là trong suốt cái thời gian mà chúng ta sử dụng hormone, nếu mà cái lượng estrogen và progesterone mà nó được giữ vững và không bị rớt thì gần như là 99% là quá trình thụ thai thành công. But if it's dropped like this, it's maybe it's not good. But if it fluctuates up and down like this, or continue decreasing all the time like this, it's not good. That means the embryo don't have enough food to continue cell division. Tức là cái việc mà ra cái quyết định vì sao có cái 12 ngày sử dụng hormone là bởi vì trên những cái nghiên cứu thực tế, nếu như lượng hormone mà trời sụt hoặc lượng hormone giảm thì cái việc mà giữ thai nó không thành công. So if we can complete these three factors, I can say the patient will get pregnant in that cycle. And this is the only one factor that we cannot control. Just try to tell the patient, be happy, sleep well. That's all. Don't think too much. Don't worry too much that I'll get pregnant or not. No, don't be like that.
we have good embryo, we transfer the embryo to the best location inside. Just one step left, be happy, don't be stressed, hormone will be good, and then you must get pregnant. Chỉ có nếu chúng ta giải quyết được 3 vấn đề. Thứ nhất, tạo ra một phôi tốt. Thứ hai, tạo một cái môi trường tử cung tốt để cấy phôi. Thứ ba, bổ sung đủ lượng hormone sau 12 ngày sau cấy. Thì người mẹ không có gì phải lo lắng về việc đậu thai hay không. Chỉ có duy nhất một điều tôi không kiểm soát được, đó là stress của người mẹ. Và hãy nói với người mẹ rằng là không có gì phải stress cả, bởi vì chúng ta đã kiểm soát rất tốt những giai đoạn đầu rồi. Okay, so embryo transfer we can do only one. We can do 2 embryo at a time to get multiple pregnancy or twins pregnancy. Okay, this kind of twin pregnancy is safe because they have separate sac, separate placenta. It's just like a brother sister or brother sister just get pregnant in the same time. Chúng ta có thể tạo những cái phôi sinh đôi như thế này thì thực ra thì nó an toàn là bởi vì hai bé này có hai cái bánh nhau khác nhau và cho nên là bạn được cung cấp đầy đủ dinh dưỡng như nhau. Yeah. Okay, and this is for our team. Thank you very much for this presentation. Và đây, hết là bài thuyết trình của tôi hôm nay là hết rồi. Any questions? Yes. So bây giờ mình sẽ đến phần câu hỏi và hãy hỏi thật kỹ. Mời Lady Thảo hỏi nè. Câu hỏi là với cái cơ thể người mẹ đã từng bị ung thư rồi thì có ảnh hưởng gì đến vấn đề đa dạng? Có cần hỏi kỹ ung thư gì không nè? Chỉ là trong cơ thể đã từng bị ung thư. The question is if the mother is used to have a cancer, so do they suitable for IVF? What kind of cancer? Đó, câu hỏi giống tao. Ung thư gì vậy? Ung thư gì? Cho đại một cái đi nè. Ung thư gì? Thyroid cancer. Thyroid cancer. Thyroid? Yeah. No problem at all. Because we don't need thyroid in this pregnancy. And we can check after you treat the thyroid cancer. If you get lower thyroid hormone, we can give you exogenous source of thyroid hormone. But if you get high thyroid hormone, you have to concern that maybe you need some anti-thyroid drug before you start treatment. But thyroid hormone is very simple, don't have to worry about that. Breast cancer? Breast cancer is a hormonal response or non-hormonal response. If the breast cancer has a hormonal response for the estrogen, you cannot get pregnant. The doctor will not allow you to do that. They can check estrogen receptor. If you have lots of estrogen receptor there, the doctor will ask you, okay, you stimulate your ovaries for a short period of time. If you not worsen the breast cancer, after we take the egg out, you stop all the hormones. Okay, and then we can take your egg, fertilize your husband's sperm to get the embryos, to get the blastocysts, and you can transfer to another lady to get the surrogate mother, to get the surrogacy, and then the lady can deliver the baby for you. Tức là bác cũng hỏi kỹ rất là tùy loại hormone, tùy cái loại ung thư. Ví dụ là đã điều trị rồi hay chưa, hoặc là đang điều trị. Ví dụ như ung thư tuyến giáp thì không có vấn đề. Giáp nó rất đơn giản, thì vấn đề là bác sĩ sẽ cân bằng lại cái lượng hormone giáp. Coi là bạn đang thiếu hay đang cao. Nếu mà cân bằng được ổn định thì có thể làm. Còn đối với ung thư vú thì nó có hai loại là ung thư vú mẫn cảm với estrogen hoặc là không. Thì có thể cái hướng giải quyết là người ta trong thời gian kích trứng, có thể người ta ngưng những cái thuốc điều trị để người ta tập trung vào vấn đề kích trứng, và khi lấy được trứng rồi thì nên sử dụng mang thai hộ. We have a lot of patients like that. Này bác gặp nhiều lắm. Okay. They got pregnant, để an toàn á, thì nên là bệnh nhân mà ung thư tức là cũng không có sức khỏe để mang thai thì có thể là chỉ đáp ứng giai đoạn kích trứng thôi, và mang thai nên nhờ người nhà. So I would like to progress to you a little bit about my wellness project there. That one of these kind of project that we're going to use
not just gene therapy, stem cell or cell therapy. We use cancer immunotherapy. That we plan to set up the wellness center like that. We have the land here near the Chapaya River, and then we want to build the centers there. This is your plan? Yeah, no. It's my future plan that we have implemented. We have the land already, and I'm willing to invite Mr. Bao to join. A new center. Yeah, because he is a very high potential. So I want to mention a little bit. Nowadays, we have many kinds of, we call it vaccine, but in fact it's not vaccine. It's not a cell, okay? And for to prevent the cancer or to treat the cancer. How can we treat the cancer? Okay, I stop here a little bit. The cancer cell is your cell. That they normally in daily life, everyone has to produce the new cells for the repair of the organs. Every organ needs cell regeneration. But when the chromosome is abnormal, for whatever it is, from environment, from yourself, or from elsewhere, it produces abnormal cells. It's a cancer cell. And the cancer cell is a young cell. They reproduce themselves very fast. Normally, your body has white blood cell to kill the cancer cell, but they don't have enough to kill. So, how come we can treat it? So we need more soldiers. We need more white blood cells to kill the cancer. How can we do that? We know that the dendritic cell is a white blood cell, and this white blood cell is produced in your body to attack and kill the cancer cell, because cancer is too many. So we take the blood samples from the patient and select the white blood cell and the cancer cell of that patient. Culture it together, like culture the embryos. They know each other, and only one that they know, only one friend. And then we multiply it quickly and put it in a sample like that, in a vial, and freeze it. Suppose your body has 100 million cancer cells. We produce 500 million white blood cells outside your body. And then we inject it back. It's safe, no side effect, no rejection. Why? Because it's your own cell, your own white blood cell. Okay, and then when we inject it into your body, that white blood cell knows only his friend, the cancer cell. So it goes everywhere in your body to find their friend. Okay, I saw my friend. I love you, I hugged you. And then I suicidal bombing. I kill myself because it's their job to kill themselves, to kill their own life, and kill their friend, the cancer cell. So you have 100 million cells of cancer cell inside your body. You put 500 million white blood cells. They can kill them all. No side effect. Safe because it's your own white blood cell. Okay. After that, you maybe kill. We can check the tumor markers. If you have no more markers, it's zero. That means no cancer cell in your body. Already small cell. But you still have the white blood cell with the cancer freeze outside your body. If tumor marker rise up again, you give the patient again the white blood cell. Then we keep it. Okay? So for the rest of your life, after that, you have lots of strong soldiers and know wells that your cancer look like, and then different. They kill them all. Bác giải thích một xíu về cái dự định của bác
về cái một cái trung tâm chuyên về tế bào, các liệu pháp gen và điều trị ung thư bằng miễn dịch. Thì điều trị ung thư bằng miễn dịch vì ung thư là tế bào của mình, bản chất nó là tế bào của mình, và nó không có đi theo một cái chu trình chết tự nhiên mà nó sản sinh liên tục, nó không chết đi mà nó sản sinh liên tục. Thì cái liệu pháp miễn dịch nghĩa là người ta sẽ lấy máu của mình, người ta tách tế bào ung thư ra và tách những cái tế bào bạch cầu ra, những cái tế bào chuyên trị ung thư ra, và sau đó cho hai đứa nó gặp nhau để tạo những cái tế bào có cái trí nhớ về ung thư. Và sau đó người ta sẽ tăng sinh cái tế bào bạch cầu đã được đào tạo với tế bào ung thư rồi, và người ta truyền ngược lại vào trong cơ thể. Cái đó gọi là vaccine ung thư, nhưng mà vaccine này để chữa bệnh và cũng để phòng ung thư tái phát. Okay. Then we can build the stem cell centers and also the stem cell products center. I would like to show you one short information that nowadays we have angel treatment. That means you can increase your lifespan. This means you can live longer using these SIRT6 genes. Nowadays, at present, that you can live maybe 90 years, 100 years, that's all. We aim to become 120, 130, and maybe another 70 years we can see each other at our age, at 150 years, maybe. How come? Because some kind of treatment like this. What it is? It is the chromosome, the telomere. Is the end part of the chromosome. Okay. This telomere is like a cap of the bottle. If the cap is good, then the chromosome is good. Cell division needs normal chromosome. If the chromosome is good, then it produces normal cells. So, as long as the telomere is good, the water inside is good. They produce normal cells. But if something wrong with the cap, with the telomere, the water exposed to the environment, then the chromosome inside is not good, abnormal. Whatever it is, they produce abnormal cells. Okay. So, if the telomere becomes shortened and shortened, they produce senescence, aging, because they produce aging cells. They produce abnormal cells. They produce cancer cells. That's why cancer cell is common happen to the old age patient. Okay, because of this. The question is, how can we prevent the shortening of the telomere? Nowadays, they use lots of kind of products. Beta carotene, T, polyphenol, coenzyme Q, bài mấy đứa ơi. NDA plus, vitamin C, many things. Somebody here maybe tried this before because it's offered to many patients that we try to reduce the oxidative effects. But we know that with the genes, SIRT6 gene can stop the telomere shortening by stop the DNA damage. If you look into the Google in your phone and you print SIRT6 gene, they will tell you this is a longevity gene. This means if you have this gene enough in your body, it prevents the shortage of the telomere. And the telomere is good, chromosome is good, chromosome produces good cell, you become younger. I used this gene for myself for nearly 3 years already. Now I'm 68 years old. I feel happy. I can do the surgery. I don't need to wear glasses. Take out your glass. I don't need it. I don't need it. You become old. I'm younger
than you. I'm 68. I'm younger than you. I don't need any glasses. Sure. I tell Mr. Bao that I can read my phone. I don't use glass. I can print WhatsApp, whatever it is. It's okay. I'm happy. But 10 years before, I'm fat. I have diabetes. I have hypercholesterol. But now, I'm slim. No diabetes. I'm everything in control. I don't need to control my diet. I can eat everything. Okay. Last night, Mr. Bao, he's very kind. He gave me lots of seafood. I eat lots of seafood. I'm happy. This morning I have noodles. I'm happy. Don't care. I don't need any insulin. In the past, I have to take insulin injection every day. One in the morning, one in the evening. It's annoying my life a lot. Now I don't need anything. I use this one. I have to try. Why? Because if I don't use it, I become fat. Who's going to believe me? Right? So I tried it myself. And it's it. So, not just for that, for the Alzheimer, for the Parkinson's, or some other kind of diseases, it can be cured by this gene. And then it's saved. And to replace this gene, you see, this is for the rodent experiment trial. The same age rodent, the same age mouse. This one don't have the genes. This one has the gene. Very young compared to this one. Then we try to the mammals, you see. Same age, but different. It's very old. Yeah. But we can add it as a gene. This very simple intravenous injection, and that's all. Is a gene? Genes. Yes. So if they approve, we give the genes like that. I work with a team from Howard, and we have the team trying. Some of them, like Eric here, is close to 90 years old now. Yes, true. I call him my boss because he is 20 years older than me. Yeah, but he still works. And I believe that we have all annual meeting every year, and we can make a measurement the length of the telomere, and you can see by yourself because the lab proof. It's not just your feeling; it's proved by the lab. Frankly speaking, unless I'm speaking to you, that I do my telomere test. My age is 52, but in fact my biological age is 68. 10 years younger, something like that. Okay, that's the glasses, not an issue. So, for the stem cell also, now we have Viva. We have the stem cell treatment, it's good. This is a mesenchymal stem cell. Okay, and another debatable issue, but it's coming out as a exosome treatment, something like that. In fact, it's the ESL, embryonic stem cell. I have many embryos left in my lab. After I get, suppose I get 12 embryos from one patient. I transfer 1 or 2 to them, and they get 2 babies. And they said, I'm a complete family now. I asked them that, what do you need to do with the rest of your blastocysts? They said, what do you need, doctor? If you don't mind, I'd like to get it. They said, okay, I donate to you. In Thailand, we have law that patients, couples, can donate their embryos to the doctor or the medical centers. I've got lots of embryos there. So I aspirate these embryonic cells, ESL, embryonic stem cell out. And we multiplied it. We culture it for 3 to 4 subcultures. That is good, no more than that. And then we freeze it. And we expect to use it in the near future after everything approved. Because some centers still, you're going to kill the baby. It's not the baby, it's just the cells.
and it cannot become a baby if you do not transplant together with the placenta cell there. For only the embryonic cell, it cannot become the baby, but it can replace the cell in your bodies where it has defects or lots of cytokine to blow the flag. I need help. And you inject mesenchymal stem cell. It works. But in the future, if you use ESF, it maybe work much better because it's 9 months younger than MSC. Okay, it's very young embryonic cell. And Mr. Bao will tell me on that too. So that's why I would like to present you that in medicine, everything is growing every day. New things coming out every day. Maybe it's still expensive in some new ideas because it's a new technology. But when it's common use, then price will go down. But I'm quite happy with sovereign genes and the stem cell. Okay. Simple, you're feeling that after you get a stem cell, you sleep better. You feel better, you can work longer without tired, something like that. You can feel by yourself, but not just like that. I aim to kill some disease that have something abnormal function by stem cell. Okay. Nãy giờ ông có nói nhiều về những cái liệu pháp về kéo dài tuổi thọ, đó là ứng dụng trên bản thân mình. Cách đây 10 năm là ông bị tiểu đường, béo phì, đủ thứ hết. Thì bác đích thân thử một số giải pháp về hiện tại là bác không có tiểu đường luôn. Và xét về độ tuổi sinh học thì bác cũng trẻ hơn cái thời cách đây 10 năm khoảng 8 tuổi. Bây giờ mình có câu hỏi nào về cái phần IVF không ạ? Tại vì cái mình sẽ được ghi lại, câu hỏi đi ghi lại. Em có bạn, cái này là bạn của chị em, 48 tuổi rồi. Chị có một bé cũng lớn rồi, nhưng mà ý là hiện giờ hình như chị ở trong cái giai đoạn cận tiền mãn kinh đó chị, nên chị vẫn có con, và hình như là cái trứng của chị cũng không có. Thì ý là cái giai đoạn tuổi như vậy thì có làm IVF. She asked about the woman that's nearly menopause. The AMH is lower than 0.9. So can she do IVF? Because when we submit the blood result for you, you also says that AMH should be higher than 0.9. In case of some women that's very low AMH, do we have any solution? Just a minute. I can tell you like this. Sorry, I don't have the slide. You know, we can use stem cell direct inject to the ovaries, and not just like you get the egg, but just like you get much better function of the ovaries. The function of the ovary that we need is the environment inside around the egg cell. Okay, like your follicle, your egg cell is in the very bad condition. It cannot produce good eggs. It cannot produce many eggs. It get poor quality of eggs. But after you inject the stem cell there, it improves all the environment or surroundings inside the ovaries for the egg cell. So it's improved a lot. I have tried, honestly, I don't try much on your team, but I have tried a lot with the patient from China and patient from Middle East that they have very poor response. And it's really for the Middle East, they cannot use donor egg. Because another choice for you is to use a donor egg to get pregnant. But they don't want to use, they said by religious, they cannot use it. So we treat them by inject the stem cell directly to the ovaries. And they get a much better response. You get many response that high quality embryos, high quality eggs,
high number of eggs after treatment. Tức là trong trường hợp như vậy mà nếu em thấy mà thấp nữa thì mà tùy mãn kinh thì chắc nó thấp rồi, thì có thể thử với cái liệu pháp là sử dụng cái tế bào gốc để tiêm thẳng vào buồng trứng để trẻ hóa buồng trứng và tạo môi trường để cho những cái trứng nó già cỗi, nó không đáp ứng với cái test hormone đó, thì nó có thể phát triển hơn. Thì bác cũng có thử với một số khách hàng và nó có hiệu quả. Yeah, and this is another example by this research. Okay, in the year 2020, and they inject the human mesenchymal stem cell. It can increase estrogen production in the ovaries and reduce menopausal symptoms in a woman with premature ovarian failure. It means even if you have premature ovarian failure or ovarian failure, if you inject the stem cell direct into the ovaries, it can produce more estrogen. Okay, so it's work for the environment because the estrogen produced by the salivary cell is not the egg cell. So the environment inside is much better, and it's proof. And it proves that it's work. So if the environment is good, then the egg cell become good response after stimulated with the hormones. Cái việc mà tiêm cái tế bào gốc trung mô vào buồng trứng nó trong một số nghiên cứu nó còn cải thiện được cái việc là tăng tiết cái estrogen và giảm được cái triệu chứng tiền mãn kinh nữa. I can tell you that we have lots of patients with poor ovarian response, and they have tried many ways of treatment, but not good. But after we use stem cell, it's good and it's response immediately after 1 or 2 months of treatment. But if you use some other technique like vitamin, something like that, it takes years. It cannot change anything within 1 or 2 months like stem cell. Nhìn chung là việc sau khi những cái liệu pháp khác mà không đáp ứng thì sử dụng tế bào gốc là nó cho hiệu quả sau 1 đến 2 tháng sau cái liệu trình tế bào gốc. Mọi người có hỏi gì về cái IVF? Cho em hỏi về cái trường hợp mà có vết sẹo ở trong tử cung. Cái trường hợp đó thì những trường hợp này mình sẽ không mang thai được với các bạn cũng như là quá trình She asked about if the uterine have the scar. So is it influence the embryo transfer? No, because we have the scope, and we can see if there is anything wrong inside the uterine cavity. And when we put the embryo in there, just like here, I'll show you. Okay, here. You can see the tumor here. So we won't put the embryos over the tumor area. Or you can see the scar there. We don't need to put the embryo onto the scar area. We can choose some other areas. The cavity is big, like in this room. And compared to you, like the tip of the pencil is the area where we're going to transfer the embryo. This is something like only this area we need in the uterine cavity to transfer the embryo. So you don't have to worry at all. Only if you have the scar in all area of the uterine cavity. So in that case, we have to use surrogacy. But if you have the scar, how big is the scar? Ask the doctor. The doctor cannot tell. Because if they don't do the scope like this, we can tell. We do the scope like this, and we can see the blood vessel. Don't worry. I have many patients with tumor, with the scar after the uterine curettage. But I don't care. Tức là bác cũng có khá nhiều bệnh nhân có những cái khối u ở trong tử cung và sau khi mà cắt lấy khối u thì tử cung có sẹo, thì nếu là thụ thai bình thường thì nếu mà cái phôi nó bám lên cái vùng sẹo thì nó khó phát triển lắm. Nhưng mà ở đây mình làm IVF thì mình lại có cái kính hiển vi này, thì mình thấy chỗ nào sẹo mình né, cho nên là nó không ảnh hưởng tới cái việc IVF của mình. Yes, like in this case, you can see this is the demonstration.
It's a big tumor. It's also smaller tumor, smaller one. But this one affects the cavity, you can see. Over the tumor area, poor blood supply. But you see this big tumor, you can put the embryo here. Because when the embryo grows, it grows inside the sac. Okay, the sac expanding and push the tumor away. I have one patient, the tumor diameter is about 21 centimeter, very big. I said, don't worry, I can transfer the embryo. After transfer the embryo, she get pregnant. The babies grow inside the sac, and we can remove the tumor on the day of delivery, of the baby deliver. Có những trường hợp tức là tùy vào cái bản chất và cái vị trí của khối u. Trong trường hợp là khối u thì bác sĩ cũng sẽ xem xét có những khối u không ảnh hưởng. Ví dụ như có những phụ nữ bị u xơ tử cung, nhưng mà ở những cái vị trí mà không ảnh hưởng tới cái việc đặt phôi thì vẫn có thể đặt được. Bởi vì khi em bé nó phát triển thì nó sẽ chèn ép cái khối u lại. Và có thể chúng ta sẽ xử lý khối u khi mà chúng ta bắt em bé luôn. Tức là tùy, nhưng mà cũng có những vị trí khối u chúng ta phải xử lý trước khi đưa vào. Vậy là u xơ, u nang hay là bị lạc nội mạc tử cung thì cũng phải cần thăm khám trước khi mang thai. Đúng rồi. Tức là tùy vị trí, tùy thì bác sĩ sẽ xử lý nó hoặc là để luôn. Bây giờ lạc nội mạc tử cung như vậy. Tiếng Anh của lạc nội mạc tử cung là gì? Uterus. Uterus. Uterus là tử cung. Lạc nội mạc tử cung. Lining. Cái nội mạc là lining. Sorry, lạc nội mạc nó có cái tên. Nó là người ta mới làm đề án IVF với bệnh viện đại học y dược thôi. Mà gọi Endometrial. Yeah, endometrium is the uterine lining. Uterine lining. Endometrium is here. The lining of the uterus. We call it endometrium. Cũng gọi là lining thôi. Yeah, correct. Like Mr. Bao said. No, you not yet got my kind. Bác nói là cái nội mạc tử cung là cái lining, nhưng lạc nội mạc tử cung là cái bệnh. Cái lạc hả? Dạ, cái bệnh lạc nội mạc tử cung á anh. Cái bệnh lạc nội mạc. Dạ, mà em không biết tiếng Anh của cái từ đó. This is Adenomyosis. yes. Adenomyosis is just like this. It's just like tumor, but they spread all over the uterus. It spread all over the uterus. This is, we call it myoma. That is located as a mass. But adenomyosis or adenomyoma is something like same tumor cells, but it invades and it penetrates all over the uterine wall. Yeah. So how? So in this case, can we do the IVF? We can do. We can select the location inside. Tức là lạc nội mạc tử cung thì mình có thể hiểu đơn giản, nó cũng giống như là ung thư, nhưng mà thay vì ung thư là nó khu trú một cục, thì lạc nội mạc tử cung nó sẽ diễn ra ở những cái phần rộng hơn, và nó không có thành một cục mà nó là những cái dải nằm rải rác khắp nơi, thì vẫn xử lý được. Tức là với cái hiển vi đó thì bác sẽ lựa cái chỗ mà ổn định để cấy cái phôi thôi. Mình cũng có một trường hợp lạc nội mạc gửi qua thì bác nói là vẫn làm được.